3 thời điểm đàn ông im lặng cho thấy anh ta không hề yêu bạn. Vì nhiều lý do mà khi yêu, người đàn ông không thể nào lo lắng, quan tâm đến bạn gái của mình. Thế nhưng với một vài thời điểm mà nếu họ im lặng, thờ ơ với bạn, chứng tỏ rằng bạn đối với anh ta chẳng hề quan trọng chút nào. Trong một mối quan hệ tình cảm, người nói yêu bạn nhiều chưa chắc đã là người thực lòng với bạn. Trong khi đó, một người đàn ông kiệm lời nói luôn tìm mọi cách để chứng minh tình yêu của anh ta đối với bạn mới là kẻ si tình thực thụ. Vốn dĩ một khi bạn đã chiếm vị trí quan trọng trong trái tim của người đàn ông thì anh ấy lúc nào cũng sẵn sàng bảo vệ bạn, cả về cơ thể lẫn tâm hồn. Anh ấy sẽ mong muốn và làm tất cả trong tầm khả năng của mình để bạn luôn được an toàn, hạnh phúc. Vậy nên nếu anh ấy im lặng, thờ ơ vào 3 thời điểm sau đây thì có lẽ bạn nên suy nghĩ lại về mối quan hệ của mình. 1. Khi bạn ghen tuông. Một người đàn ông yêu bạn thật lòng chắc chắn luôn mong những điều tốt đẹp nhất đến với bạn. Chính vì vậy, họ sẽ tuyệt đối không để bạn ghen tuông mà đau lòng, mệt mỏi hay tuyệt vọng. Ít nhất anh ấy cũng sẽ đưa cho bạn một lời giải thích rõ ràng để bạn hoàn toàn an tâm. Ngược lại, một người đàn ông vốn không hề đặt bạn trong tim thì dù bạn có ghen tuông, đau lòng, tuyệt vọng đến đâu anh ta cũng mặc kệ. Bởi vốn dĩ cảm xúc của bạn ra sao không phải là mối quan tâm của anh ấy. 2. Khi bạn bị người khác làm tổn thương. Không để bạn chịu tổn thương, ấm ức chính là châm ngôn hàng đầu của người thật lòng yêu bạn. Nhìn thấy bạn bị người khác đối xử bất công, anh ấy sẽ không bao giờ cam tâm đứng nhìn, mà sẽ lập tức tìm cách đòi lại công bằng cho bạn. Ngược lại, người đàn ông chỉ biết im lặng nhìn bạn gái mình bị ức hiếp, chứng tỏ anh ta là kẻ hèn nhát, bất tài vô dụng hoặc không coi trọng bạn. 3. Khi bạn gặp khó khăn. Nếu anh ấy yêu bạn thật lòng thì mọi khó khăn của bạn cũng chính là khó khăn của anh ấy. Nếu trong khả năng, anh ấy nhất định sẽ giúp đỡ bạn hết sức, còn không thì cũng sẽ cho bạn những lời an ủi, động viên. Anh ấy luôn muốn chứng minh rằng bạn không hề cô đơn vì anh ấy luôn sẵn sàng ở bên cạnh bạn. Còn nếu khi bạn khó khăn mà anh ta khoanh tay bỏ mặc, chứng tỏ đó không phải là người đàn ông cho bạn nương tựa cả đời. Con gái à, nếu người bạn yêu đang có những dấu hiệu trên thì có vẻ như anh ta không thực sự thích bạn như bạn vẫn nghĩ đâu. Lúc này, hãy suy xét thật kỹ để biết mình nên tiếp tục hay dừng lại. Cố gắng ở bên một người mà trái tim họ không đặt nơi mình thì chỉ nhận về những tủi hờn, ấm ức mà thôi. Thay vào đó, biết cách dừng lại đúng lúc là bạn đã tự tạo cho mình cơ hội để tìm kiếm những hạnh phúc mới rồi đấy. Vì nhiều lý do mà khi yêu, người đàn ông không thể nào lo lắng, quan tâm đến bạn gái của mình 24/24. Thế nhưng có một vài thời điểm mà nếu họ im lặng, thờ ơ với bạn, chứng tỏ rằng bạn đối với anh ta không hề quan trọng chút nào. Câu chuyện tâm sự. Sự thật về những phong thư bấy lâu nay vẫn giấu trong phòng mẹ chồng. Loạng choạng bước lên phòng. Tôi ôm mặt khóc nức nở. Chẳng ngờ suốt 10 năm qua, anh và gia đình anh đã giấu tôi một bí mật khủng khiếp tới như vậy. Tôi và chồng cưới nhau được 10 năm nay. Hiện tôi 40 tuổi, còn chồng tôi 42 tuổi. Chúng tôi gặp và yêu nhau khi cả hai vừa trải qua đổ vỡ trong tình yêu. Từ ngày cưới nhau, chúng tôi về sống chung cùng với bố mẹ chồng. Dù bố mẹ đã ngoài 70, nhưng bố mẹ đều rất tân tiến và yêu thương con dâu hết mực. Gia đình thuộc diện nghèo khó nên từ ngày làm dâu tôi trở thành trụ cột chính trong gia đình. Có những tháng lương thấp,
anh không gửi vợ được đồng nào. Dù thế, tôi vẫn một mực động viên, không một lời than phiền anh. Sau 6 năm đầu làm dâu, tôi có chút tích lũy, cộng thêm vốn của hồi môn bố mẹ đẻ cho ngày cưới. Tôi xây nhà mới để bố mẹ chồng được ở nhà khang trang, rộng rãi hơn. Chưa kể, trong cuộc sống hàng ngày, tôi luôn tâm niệm coi bố mẹ chồng như bố mẹ đẻ của mình. Với tôi, chỉ cần bố mẹ chồng vui, trẻ, khỏe là tôi hạnh phúc lắm rồi. Thi thoảng, mẹ chồng vẫn nói với tôi, mẹ rất tự hào về nàng dâu như con. Thời gian trôi nhanh, sau 10 năm hôn nhân, vợ chồng tôi sinh được 2 bé gái đáng yêu, xinh xắn. Mới đầu, khi bị bạn bè trêu không sinh được con trai, tôi có chút lo lắng, nhưng chính mẹ chồng đã là người động viên tôi rất nhiều. Tôi cứ nghĩ tất cả những gì tôi đạt được sẽ là mãi mãi cho tới một ngày cuối tuần. Tranh thủ khi bố mẹ chồng về quê, tôi dọn dẹp ra gối phòng ngủ của bà và cho vào máy giặt thì vô tình phát hiện một sự thật đau đớn. Có lẽ cả đời tôi nằm mơ cũng không tưởng tượng ra được. Trong bọc gối được gói cẩn thận là những lá thư của mẹ chồng tôi và một người phụ nữ chạc tuổi tôi. Mỗi nét chữ hiện ra như ngàn mũi kim đâm trong lòng tôi. Thì ra, chồng tôi có một cậu con trai riêng với cô người yêu cũ. Trong thư nói rất rõ, đứa trẻ đó chạc tuổi con gái đầu của chúng tôi. Cháu lấy tên đệm là tên anh, họ anh. Và họ vẫn qua lại hỏi thăm nhau thường xuyên. Trong gia đình này, duy chỉ tôi là không biết gì. Loạng choạng bước lên phòng, tôi ôm mặt khóc nức nở. Chẳng ngờ suốt 10 năm qua, anh và gia đình anh giấu tôi một bí mật khủng khiếp tới như vậy. Trong mắt họ tôi là gì? Tôi đã cố gắng làm một người con dâu hiếu thảo, làm người mẹ đảm đang, nhưng rồi những gì tôi nhận được chỉ là sự lừa dối, chỉ là sự phản bội đau đớn thế này. Chiều hôm đó, tôi đã có một cuộc nói chuyện thẳng thắn với bố mẹ chồng. Họ xin lỗi tôi, nhưng tôi cảm nhận được sự dối trá trong từng lời nói. Khi tôi nói sẽ ly hôn, mẹ chồng đã cầu xin tôi ở lại. Và tối hôm đó, sau khi cãi nhau với chồng, tôi đưa 2 đứa con về nhà ngoại. Tôi thật sự đau đớn, tôi không thể sống tiếp với anh được nữa. Tôi nghĩ tôi không thể. Đây là câu chuyện sự thật về những phong thư bấy lâu nay vẫn giấu trong phòng mẹ chồng.